Chuyên mục Thơ hay tuần này, Cầm Kỳ Official xin giới thiệu giọng thơ của nhà thơ Linh Chi. Chùm thơ mang tên Tiếng hát chiều xuân. Nhà thơ Linh Chi tên thật là Nguyễn Trọng Thắng, sinh năm 1979 tại Hà Nội. Tác phẩm đã xuất bản Mộng Thi Nhân, nhà xuất bản Hội Nhà văn năm 2015. Bông Hoa Bên Cửa, nhà xuất bản Hội Nhà văn năm 2017. Linh Hồn Tượng Đá, nhà xuất bản Hội Nhà văn năm 2017. Lời Yêu Trên Cỏ, nhà xuất bản Hội Nhà văn năm 2019, và cuốn Mây Gió Thời Gian, nhà xuất bản Hội Nhà văn năm 2022. Nhà thơ Linh Chi vốn bận khá nhiều công việc, nhưng cho dù bước chân đi đến đâu, anh vẫn luôn mang trong mình một tình yêu với thơ văn. Biển vẫn sóng và trời kia vẫn gió, mình vẫn yêu, yêu mãi đến nghìn năm. Hoa dẫu khô vẫn ngắt màu xanh cỏ, qua bão giông vẫn vằng vặc trăng rằm. Nhà thơ tâm sự: tôi nhận thấy rằng thời gian xưa nay vốn là nền chung của vạn vật, từ sinh sôi nảy nở cho đến lúc suy tàn, rồi tan biến vào hư vô. Thời gian âm thầm làm biến đổi mọi thứ, từng chút một, mà chỉ khi giật mình, ngoảnh nhìn lại, chúng ta mới có thể nhận ra sự thay đổi ấy. Thơ là khúc nhạc của tâm hồn, các con chữ được kết nối với nhau bằng các cung bậc của vần điệu. Khúc nhạc ấy cũng sẽ thăng trầm, thay đổi theo cảm xúc tình cảm của con người, theo thời gian. Người hôm nay có thể không thấy được ngày hôm qua, nhưng mây và gió của hôm qua thì hôm nay vẫn như thế. Sự lãng mạn của con người vẫn tiếp diễn như thế. Sự lãng mạn sẽ còn mãi, tình yêu sẽ vẫn còn mãi khi con người còn tồn tại trên cõi đời này. Tôi luôn tin rằng thơ sẽ vượt qua được khoảng cách của không gian, truyền được sự lãng mạn giữa những con người trong cùng một thời điểm, vượt qua được khoảng cách của thời gian để giữ được sự lãng mạn ấy, truyền từ đời trước cho tới đời sau. Sự lãng mạn của những vần thơ sẽ như chất nhựa chảy ngàn đời, giúp nở ra những đóa hoa muôn màu của sự sống, làm giàu cho tư tưởng và tình cảm của nhân loại, mặc cho sự thay đổi của mây gió của thời gian. Mời quý vị nghe chùm thơ Tiếng hát chiều xuân của nhà thơ Linh Chi do chính tác giả trình bày. Bài thơ Thơ Muôn Thế Giới. Hồn ta mây gió giữa trời lang thang, thân ta sương khói lướt qua địa đàng. Trần gian cõi tạm, cuộc đời thoảng qua, thơm hương chớp mắt úa tàn sắc hoa. Trăm năm nước chảy, nghìn đời mây bay, trong tiếng tích tắc nối đêm qua ngày. Mang đời vào mộng, nối tỉnh vào say, đem miền biển rộng nối vào trời mây. Nối miền ánh sáng vào cõi u linh, bao la thế giới nối theo vô hình. Chỉ còn đọng lại cát bụi trần gian,
hồn ta hòa phách, lời thơ cung đàn. Ban nhạc hai người. Có một ông đánh trống và một ông thổi kèn, tấu khúc ca sự sống, đám ma nào cũng quen. Trống hát tùng và cắc, kèn khóc tỏ tí te, ban nhạc kèn và trống tiễn người rời lũy tre. Trống ra châu loang lổ, tăng đen bóng mồ hôi, vân hằn lên thớ gỗ, mòn trơ hai đầu rồi. Cái chuôi kèn bóng loáng, chẳng biết đã bao lâu, qua bao nhiêu nhà đám, thổi bài ca thảm sầu. Chỉ có kèn và trống, thành một phường bát âm, đưa hồn lên trời rộng, nơi cầu vồng xa xăm. Ông trống thường đi trước, dắt ông kèn theo sau. Ông kèn mù hai mắt, đội nón mê trên đầu. Rồi một ngày đông rét, ông kèn nằm lặng im, chỉ còn nghe tùng cắc, trống khóc kèn ba đêm. Trống hãy còn đánh ngược, mà kèn đã thổi xuôi, khúc ngày xưa ủ rột, nay thê lương không lời. Ban nhạc giờ lẻ bóng, ông kèn đã đi xa, cả một mình ông trống, thành đội kèn đám ma. Không còn ông kèn nữa, ông trống giờ dắt ai? Tiếng kèn không còn nữa, mất một mà hóa hai. Làng quê thành vắng bóng, phường bát âm hai người, gió trời cao lồng lộng, thổi xanh mồ cỏ tươi. Tìm về tình cũ. Nàng thấy người tình năm cũ, cô đơn tận cuối chân trời, xa xa biển xanh sóng vỗ, khi sương mờ dưới trăng soi. Người tình bao năm thương nhớ, thuở nào tóc hay còn xanh, thời gian trôi đi cùng gió, lá cây vàng úa trên cành. Gửi biết bao nhiêu mơ mộng, tràn trề năm tháng niên hoa, những mong giữa trời cao rộng, bay cùng về một miền xa. Ngày nào căng tràn sức trẻ, khát khao cùng tuổi đôi mươi, thẫn thờ dạt nơi góc bề, tóc pha sương gió quê người. Tuổi hoa đi không trở lại, tình theo năm tháng đầy vơi, miền xa trắng hoa cỏ dại, biển xanh sóng vỗ ngang trời. Bóng hoa bên cửa, ngày tháng quay vần theo bánh xe, hoa mai thôi nở những chưa hè, ngỡ ngàng đóa cúc chiều thu tận, sơ sát đông về bên bóng tre. Tôi nhớ người cười chiều hôm trước, má đào sóng sánh những men say, giọt tràn lúng liếng qua mắt biếc, cho người ngất ngây trưa hôm nay. Người ấy đi rồi trong sớm mai, quê nghèo đâu có những lâu đài, thế nên xây mộng người đi thực, vườn thoảng hương nhài vương bóng ai. Năm năm, mười năm, hai mươi năm, rồi thêm lần nữa tuổi trăng rằm, gió xưa vẫn thổi miền cô quạnh, bạc cả màu môi nối nếp nhăn. Nhớ quá môi ai một nụ cười, một cười hơn cả vạn hoa tươi. Thời gian như gió mùa thu đổ, hoa rụng cánh rồi lá cũng rơi. Người quay trở lại một chiều thu,
nắng đang nghiêng nghiêng những sa mù. Bao năm nhiệt náo miền kẻ chợ, nay về tựa cửa đứng bơ vơ. Đâu rồi dáng dấp một kiều thơ, mặc bướm ong qua vẫn hưng hờ. Thú ba vùi dập thuyền quân tử, nén tiếng thở dài trong cõi mơ. Biết đấy nhưng vẫn ngờ ai đó, cái thời xuân sắc đã đi qua. Bao năm đọng lại trong niềm nhớ, một sớm mai nào một bóng Nga. Đánh thức người yêu dưới mộ. Nào tỉnh giấc muôn ngàn tia nắng sớm, cho ban mai được thấy má em hồng. Đừng nhắm mắt nhìn chòm mây xa lắc, để bầu trời ngơ ngẩn mắt em trong. Đêm đã tắt, chòm sao kia đã khuất, ánh dương quang ngây ngất cả không gian. Dẫu buồn vui, cơn mộng kia cũng hết, kề bên nhau ta gầy tiếp cung đàn. Biển vẫn sóng mà trời kia vẫn gió, mình vẫn yêu, yêu mãi đến nghìn năm. Hoa dẫu khô vẫn ngắt màu xanh cỏ, qua bão giông vẫn vằng vặc trăng rằm. Người yếu dấu nằm trong lòng đất mẹ, em nghe trăng hơi thở nhẹ đêm đêm. Tình yêu anh nhỏ theo từng giọt lệ, ôm chặt em rú mãi giấc êm đềm. Đêm cô tô nghe tiếng sáo, chợt nghe tiếng sáo chơi vơi, mong manh bay giữa biển trời cô tô. Thuyền đầy trăng, gió đầy thơ, mấy vì sao mọc hững hờ đảo xa. Một dòng trăng, một dòng hoa, một màu trong suốt bao la đất trời. Rì rào giữa sóng trùng khơi, thoảng nghe tiếng sáo cất lời yêu thương. Bồng bềnh em giữa đại dương, bồng bềnh trăng giữa nẻo đường mây bay. Bồng bềnh anh một khúc say, bồng bềnh tiếng sáo đêm này cô tô. Khi ta 20, em thấy gì khi 20? Qua khung cửa tuổi thơ có khoảng trời rộng mở, hết những thứ ngạc nhiên đến những điều bỡ ngỡ. Biết bao diệu kỳ còn đợi phía mờ xa. Tuổi 20 em ngào ngạt hương hoa, của bông lúa lên đồng, của hương đồng gió nội. Gió thầm kín thổi qua chiều mong đợi, chờ khuya về vàng rắc lối lên trăng. Khi mộng mơ ngập kín cả trời xanh, ta gửi gió, gửi mây, gửi trăng về theo năm tháng. Cứ tràn trề nhựa yêu, cứ trong ngần tươi sáng, cho ngày ta 20. Xác bướm cuối đông, giữa một vùng cỏ mây sơ sắc úa. Gió căm căm hơi lạnh tái tê lùa, mấy gốc dạ tháng 10 chớ viết cứa. Đất khô cằn, sự sống cũng lơ thưa. Một cánh bướm nép bên bờ cỏ dại, chút mong manh bỏ lại trốn quê người. Giờ hấp hối thân tàn đau quằn quại, mơ một lần thơm mãi sắc hoa tươi. Nhớ buổi sớm tưng bừng tia nắng hạ, gieo bình minh giữa ngào ngạt hương đồng. Giọt sương động lung linh vùng đất lạ, lấp lánh hoa vàng chấp chới bầu không. Hay những buổi ngẩn ngơ chiều hoa cài, rực ven sông lạc mất lối đi về. Bao cánh bướm miền quê cùng tụ lại, cỏ mây nhiều trắng xóa mấy ven đê.
hương thời gian còn gì qua năm tháng. Khi heo bay nhuốm lạnh mảng sương chiều, khi gió bấc thổi nghiêng siêu vạt nắng, chút nồng nàn khố trắng những miền yêu. Ta bất chợt hóa thân thành cánh bướm, trong thương đau xõa cánh đập liên hồi, cùng ngọn gió linh hồn theo mây cuốn, về một liền hoang lạc giữa mây trôi. Có thấy gì còn lại những đơn côi, trong tuyệt vọng cùng xám màu cỏ dại. Quá đông rồi mai sắc xuân trở lại, em bay về chấp chới với ban mai. Lạc mất người yêu. Thân thương lắm những tháng ngày nhung nhớ, thương con ong chăm chỉ sáng trưa chiều, bông hoa nhỏ nép mình bên cửa gỗ, rung rinh buồn bóng nắng cũng buồn theo. Ta đã mãi dấn thân vào sương gió, buông phồn hoa kiêu bạc bước giang hồ, sao xác lá bụi đường len hơi thở, nắng cuối mùa bừng trên nhánh hoa khô. Ta nhớ em khi mùa khô cỏ cháy, những hanh hao sơ xác gió giao mùa, hồ nước cạn dấu hằn chân chuột chạy, nén thở dài hồn dậy tiếng nước khua. Em ở đâu em của những ngày xưa, bóng trăng lùa tóc em đêm 16, tay trong tay run run nơi dòng máu, hương bưởi nồng nàn ngát bờ môi thơm. Nhờ trời xanh gửi em một nụ hôn, dẫu biết rằng nụ hôn không còn nữa, vầng trăng kia đã giờ chia hai nửa, người yêu ơi một nửa mất đi rồi. Công viên chiều thành phố. Em ơi hãy lắng nghe tiếng của thành phố thờ, tim trong lồng ngực trẻ đập rộn ràng say mê. Hối hả những dòng xe sáng lại chiều xuôi ngược, rộn rã tiếng còi tàu đi mọi miền đất nước. Cuộc đời như dòng thác đổ về muôn vùng xa, vùng trũng sâu cỏ lác, nơi ngập tràn hương hoa. Em nghe thấy gì không? Công viên chiều thành phố, nơi chúng mình hội ngộ, có người giao hàng rong, người già bán vé số, trẻ lang thang không nhà, những mảnh đời phiêu bạt từ bao vùng quê xa. Những tiệm hàng xa hoa, những dãy nhà ổ chuột, nơi kênh xanh hiền hòa, nơi đen ngòm gớm ghiếc. Em môi hồng mắt biếc, say nhìn anh không lời. Công viên chiều thành phố, có tình yêu em ơi. Đừng yêu em nữa. Thôi anh đừng nhắn nữa, để em đi lấy chồng, chút hương tình giang dở theo gió vào thinh không. Xin anh đừng gọi nữa, duyên chúng mình thế thôi, những lời xưa vàng đá hóa bạc màu như vôi. Anh cũng đừng gặp nữa, xin đừng làm khổ nhau, thà một lần cái đắng hơn cả đời đớn đau. Đường xưa ta chung bước, giờ chỉ mình em qua, mưa trắng trời là nước, bụi hồng sắc sơ hoa. Mình chia tay anh nhé, mai rồi anh sẽ quên, không biết sau gặp lại liệu ai còn nhớ tên. Tiếng hát chiều xuân. Có người con gái hát trong chiều xuân, nắng xa một dài nhớ về tình quân. Hát cho chồi non
mang nhiều lộc biếc, tuổi trời đang son, mình mang da diết. Bóng người ly biệt, mải miết trời xa, đầu làng cây gạo, mấy lần đơm hoa. Chiều xuân vẫn hát những lời thiết tha, mắt xanh mòn mỏi, má hồng phôi pha. Rồi người con gái hát lần cuối xuân, xuôi dòng theo lái xa miền cố nhân. Ông lão và cây đàn. Run run tay nâng phím, ông lão nhìn phía xa, hoàng hôn buông ánh tím, chiều tàn theo cánh hoa. Lại nhớ thời trai trẻ, tưng bừng nhịp hoan ca, nhiều cố khen tài lẻ, thư vào lại thư ra. Thế rồi thời gian qua, chàng trai chớm về già, cây đàn ngân khúc cũ, đượm buồn những thiết tha. Bóng hồng xưa đi hết, phím đàn bạc màu da, mỗi dịp xuân ngày Tết, ngóng về chân trời xa. Nhiều năm như thế nữa, cuộc đời lặng lặng trôi, bàn tay già lần nữa trầm mặc từng phím lơi. Ông cứ đàn ông nhé, cho cuộc đời thêm vui, ngoài sân đàn bướm bướm chấp chới cùng lá rơi. Để tiếng đàn theo gió đậu lên những tầng mây, khi tuổi già qua cửa đi trong mùa lá bay. Quý vị vừa nghe xong chùm thơ Tiếng hát chiều xuân của nhà thơ Linh Chi. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe.